Dương Tử và Tiêu Chiến cùng nhau vượt qua khó khăn và bắt đầu một mối tình lãng mạn hoàn hảo. Trong phần đời còn lại, loạt phim truyền hình Phần đời còn lại của tôi, xin hãy cho lời khuyên, được sản xuất bởi Tencent Penguin Pictures và đồng sản xuất bởi Fanhua Seijin, với Woo Hyun-soo là nhà sản xuất chính, Lui Ying là đạo diễn và Lưu Tiên là biên kịch chính. Bộ phim truyền hình Phần đời còn lại của tôi, xin hãy cho lời khuyên, sau đây gọi tắt là Phần đời còn lại của tôi, với sự tham gia của Dương Tử và Tiêu Chiến, cùng các diễn viên phụ như Chai Ji-lu, Ma Yuji, Lee Moo-won, Lee Hyun-rui, Chao Si-hee, Chang Yuki, Xia Chí-trinh, Hao Wen-tinh và nhiều người khác, hiện đang được phát sóng trên Tencent Video và Hunan TV, thu hút sự quan tâm và bàn luận sôi nổi. Trong mùa xuân ấm áp này, Dương Tử và Tiêu Chiến cùng nhau tạo nên một câu chuyện tình yêu chữa lành, kể về một câu chuyện tình yêu, khắc họa tình cảm gia đình và thể hiện những niềm vui buồn của cuộc sống bằng một phong cách kể chuyện nhẹ nhàng và du dương, được chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên của Berlin Stonemason. Bộ phim tập trung vào sự trưởng thành và tình yêu giữa chàng trai ấm áp và lạc quan Lin Chixiao do Dương Tử thủ vai, và chàng trai chín chắn và kín đáo Gu Wei do Tiêu Chiến thủ vai, cùng với nhiều yếu tố khác như gia đình, ước mơ và sự trưởng thành để làm nên câu chuyện. Mọi mối quan hệ bền vững đều được xây dựng dựa trên sự thỏa hiệp liên tục, thấu hiểu lẫn nhau và cùng nhau trưởng thành. Việc hai con người phi thường cùng nhau bước đi trên con đường đời, trải nghiệm sự lãng mạn của tình yêu và vẻ đẹp của thời gian giữa những lúc cãi vã và cùng nhau hướng tới tương lai, thực sự là một phước lành lớn lao. Tình yêu giữa Lin Chixiao và Gu Wei trong Phần đời còn lại chính là một câu chuyện như vậy. Trong những tập gần đây, Lin Chixiao và Gu Wei cuối cùng đã tiến thêm một bước quan trọng nhất, mạnh dạn tỏ tình dưới ánh đèn đường, kiên quyết trao kỷ vật của bà ngoại và ôm nhau thắm thiết, chính thức trở thành một cặp đôi. Tuy nhiên, câu chuyện không kết thúc ở đó, khi cốt truyện tiếp diễn, họ gặp phải nhiều vấn đề mà các cặp đôi ngoài đời thực thường gặp phải. Ví dụ, Lin Chixiao và Gu Wei hiểu lầm nhau khi bàn luận về việc liệu các cặp đôi có cần không gian riêng tư sau khi bạn của họ, Jin Si-hin chia tay. Một vấn đề khác nảy sinh khi Gu Wei được gửi đến Đức du học, buộc họ phải yêu xa trong 1 năm, và một vấn đề nữa là liệu cha mẹ của họ có chấp thuận mối quan hệ của họ hay không. Giống như mọi câu chuyện tình yêu xung quanh chúng ta, tình yêu trong Phần đời còn lại của tôi cũng không thiếu những thử thách. Lin Chixiao là một sinh viên năm 3 mơ ước về một câu chuyện tình yêu đẹp đẽ tràn ngập hoa hồng, nến và sự hiện diện không ngừng của người yêu. Gu Wei là một bác sĩ dày dạn kinh nghiệm, làm việc nhiều giờ liền. Đời sống còn lại của tôi, của Dương Tử và Tiêu Chiến, một mối liên kết không thể tách rời dưới sức ép của thuật toán. 4 năm sau khi Đời sống còn lại của tôi lên sóng, tên tuổi của Dương Tử và Tiêu Chiến vẫn gắn liền với thuật toán. Huyền thoại về cặp đôi Đời sống còn lại của tôi được tạo ra bởi 4,5 tỷ lượt xem, khiến tình cảm của khán giả càng thêm bền chặt hơn cả ý chí muốn thoát khỏi nó của ekip làm phim. Gánh nặng ngọt ngào này chính là vinh dự cao nhất của một bộ phim truyền hình ăn khách. Hậu quả của Phần đời còn lại của tôi giữa Dương Tử và Tiêu Chiến, một mối liên kết không thể tách rời dưới thuật toán. Nhiều người nhận thấy Tiêu Chiến đã xóa dòng chữ Phần đời còn lại của tôi, xin hãy cho lời khuyên khỏi tiểu sử Weibo của mình. Dương Tử, mặt khác, đang bận rộn đóng phim truyền hình mới liên tiếp, dường như đang rất thành công. Cả hai có lẽ đều mong muốn có thể vạch ra một ranh giới rõ ràng, lý tưởng nhất là không bao giờ liên quan gì đến nhau nữa. Nhưng điều thú vị là, nếu bạn ngẫu nhiên mở Baidu và tìm kiếm Dương Tử, kết quả liên quan đầu tiên hiện lên hầu như luôn là Tiêu Chiến. Cảm giác như hai người đã rõ ràng đi theo những con đường riêng, nhưng trí nhớ của Internet không cho phép điều đó, cứ khăng khăng kéo họ trở lại cùng một khung hình. Thật là buồn cười. 4 năm sau, Phần đời còn lại của tôi, xin hãy cho lời khuyên. Dù đã phát sóng xong, bộ phim vẫn là chủ đề nóng. Khi phim nổi tiếng, nó đã đạt đến đỉnh cao, thu hút hơn 4,5 tỷ lượt xem. Vô số khán giả thức trắng đêm chỉ để xem câu chuyện tình yêu ngọt ngào xen lẫn cay đắng của Cổ Vi và Lâm Chí Tiêu. Những đoạn phim hậu trường, như cảnh vỗ đầu kinh điển, được người hâm mộ xem đi xem lại nhiều lần, đến mức gần như phát ngán. Ngay cả sau khi phim kết thúc, sự quan tâm của khán giả vẫn không hề giảm. Các bản dựng lại và thảo luận trực tuyến vẫn không ngừng, kiên quyết gắn kết hai người có thể không có mối liên hệ nào ngoài đời thực với nhau trong thế giới ảo. Chỉ cần ai đó vẫn nhắc đến cặp đôi trọn đời, mối liên kết này sẽ không bao giờ bị phá vỡ. Bạn nghĩ Dương Tử có cảm thấy oan ức không? Chắc chắn là có một chút. Bộ phim mới sắp lên sóng và cả ekip đang lên kế hoạch quảng bá cho cặp đôi màn ảnh mới, thì đột nhiên chủ đề cặp đôi trọn đời, cặp đôi trong phim lại leo lên top các tìm kiếm thịnh hành. Điều này có nghĩa là gì? Có nghĩa là bạn cẩn thận đẩy cánh cửa mới ra, chỉ để thấy một đám gương mặt quen thuộc vẫn còn lảng vảng ở ngưỡng cửa cũ. Nhưng bạn không thể hoàn toàn đổ lỗi cho ai, lỗi nằm ở việc bộ phim gốc đã gây được tiếng vang sâu sắc với khán giả như thế nào. Người xem đã đầu tư những cảm xúc chân thật và cảm giác hối tiếc chưa được giải quyết, đó mạnh mẽ hơn bất kỳ hợp đồng tình yêu nào. Thuật toán chỉ đơn thuần thu thập những cảm xúc này và đưa chúng trở lại cho bạn.
Dữ liệu lớn không quan tâm đến suy nghĩ của nhóm bạn, nó chỉ biết rằng những người tìm kiếm Dương Tử rất có khả năng cũng sẽ nhấp vào. Tiểu Trọng nhìn vào sự phát triển sự nghiệp của Dương Tử qua nhiều năm, thực tế nó khá ổn định. Cô ấy đã thử sức với nhiều vai diễn khác nhau, từ phim cổ trang đến phim hiện đại, và kỹ năng diễn xuất của cô ấy là không thể phủ nhận. Cô ấy luôn cố gắng vượt qua giới hạn của bản thân trong mỗi tác phẩm mới. Về mặt logic, cô ấy lẽ ra đã phải vượt qua cái bóng của phần còn lại của cuộc đời tôi, nhưng thực tế lại có phần mâu thuẫn. Khán giả và thị trường đôi khi khao khát sự hoài niệm. Khi bạn quay một bộ phim mới, mọi người đều khen ngợi, nhưng sau đó ai đó ngay lập tức tìm lại những đoạn phim từ phần còn lại của cuộc đời tôi, so sánh với cuộc đời tôi trước đây, rồi than thở, hồi đó tốt hơn nhiều. Kiểu so sánh này vừa là sự khẳng định vừa là gánh nặng đối với các diễn viên. Đó là sự khẳng định thành công của những tác phẩm trước, nhưng lại là gánh nặng vì việc liên tục bị kéo về quá khứ có thể ảnh hưởng đến việc thể hiện nhân vật mới. Điều tương tự cũng áp dụng cho Tiêu Chiến, anh ấy cũng có lịch trình và công việc mới, lượng fan khổng lồ, và mọi động thái của anh ấy đều được theo dõi sát sao. Có lẽ anh ấy đã xóa cuộc đời tôi khỏi phần giới thiệu trên Weibo để giảm bớt gánh nặng và tập trung vào hiện tại, nhưng đó là cách hệ sinh thái Internet hoạt động. Bạn có thể xóa phần giới thiệu, nhưng bạn không thể xóa dấu vết còn lại của hàng trăm triệu lượt xem trên Internet. Những bài đăng, video và chủ đề về việc ghép đôi các nhân vật giống như cỏ dại mọc lại theo cơn gió xuân. Đây không phải là sự thổi phồng có chủ đích, đó hoàn toàn là sự tiếp nối cảm xúc tự phát của khán giả. Từ góc độ ngành công nghiệp, hiệu ứng liên kết lâu dài do một bộ phim truyền hình ăn khách gây ra không phải là hiếm trong ngành giải trí. Một tác phẩm xuất sắc thường có thể định hình hình ảnh của diễn viên chính dựa trên tác phẩm đó. Hình ảnh đó đã in sâu trong tâm trí công chúng suốt nhiều năm. Việc hoàn toàn xóa bỏ hình ảnh đó cần thời gian và đòi hỏi những tác phẩm mới thuyết phục hơn. Tuy nhiên, rắc rối này cũng mang một cảm giác bất lực ngọt ngào. Tại sao? Bởi vì nó chính xác chứng minh sự thành công của Lời thề tình yêu. Không phải bộ phim nào cũng được khán giả nhớ đến suốt 4 năm, và không phải cặp đôi trên màn ảnh nào cũng để lại ấn tượng sâu sắc như vậy. Từ góc độ tích cực, điều này phản ánh sự đánh giá cao và nỗi nhớ của khán giả đối với những nội dung chất lượng cao. Tình yêu, sự trưởng thành và sự ấm áp được truyền tải trong chính bộ phim đã thực sự chạm đến trái tim nhiều người, khiến họ muốn thưởng thức nó trong một thời gian dài. Đối với Dương Tử và Hiếu Chiến, đây có thể được xem như một dấu ấn sống động trong sự nghiệp của họ, nhắc nhở họ về khoảng thời gian được yêu mến rộng rãi mà họ đã từng cùng nhau trải qua. Tất nhiên, các diễn viên phải tiến về phía trước. Dương Tử tiếp tục ra mắt các tác phẩm mới để cho nhân vật của cô tự nói lên tiếng lòng. Hiếu Chiến cũng không ngừng thử sức ở các lĩnh vực khác nhau. Thời gian sẽ dần làm phai mờ một số mối liên hệ, nhưng dấu ấn của những tác phẩm kinh điển sẽ không hoàn toàn biến mất. Có lẽ một ngày nào đó trong tương lai, khi mọi người nhắc đến họ một lần nữa, họ sẽ nghĩ đến những vai diễn tiêu biểu của họ trước tiên, chứ không phải là chỉ là mối quan hệ hợp tác của họ thôi. Nhưng cho đến lúc đó, các thuật toán đề xuất và ký ức của khán giả vẫn thỉnh thoảng sẽ ghép tên họ lại với nhau. Tức giận cũng chẳng giúp ích gì, tốt hơn hết là cứ bình tĩnh, ít nhất điều đó cho thấy bạn đã cư xử tốt hồi đó. Chia tay rồi tái hợp, hợp tác rồi tan vỡ trong ngành giải trí không bao giờ đơn giản. Một bộ phim có thể duy trì được sự nổi tiếng lâu dài vừa là may mắn vừa là thách thức. Đối với Dương Tử, rắc rối này là một bài học trưởng thành, nhưng cũng là minh chứng cho tài năng của cô. Tiếp tục đóng những bộ phim hay và xóa bỏ những ấn tượng cũ bằng những vai diễn hấp dẫn hơn, quan trọng hơn bất cứ điều gì khác. Còn về phía khán giả, cứ để họ hồi tưởng nếu họ muốn, những tác phẩm hay xứng đáng được như vậy.